đến với shop nhé channel. Mình là bé ở đây, còn đây là Phong Long. Hôm nay thì tụi mình sẽ làm slime tuyết. Và đây là chậu tuyết mà tụi mình đã làm thử đây, có 4 màu. Tụi mình pha màu thực phẩm trong đây. Rất là đẹp luôn. Và đây là hũ tuyết mà mình chưa có bỏ nước vào. Đúng rồi, chưa có bỏ nước vào. Giá của hũ này thì rẻ thôi, chỉ có 5.000. Và bây giờ mình sẽ làm slime nha. Đây. Ok. Mình lấy ra đi. Mình cho nước. Rồi mình sẽ quậy cho nó đều. Tiếp theo thì sẽ cho miệng vô. Để đây giúp em nha. Mình quậy nha. Bây giờ thì slime của tụi mình đã khá là hết chín rồi, cho nên chuyển qua làm tuyết nha. Và mình sẽ bỏ cái này qua một bên. Ok. Bây giờ sẽ chuyển qua làm tuyết. Mình sẽ làm màu đây đang tích phẩm ở đây. Nhớ để vào đây. Tụi mình ở nhà của mặt phố cho nên hơi ồn nha các bạn, nhiều tiếng xe qua. Mình sẽ làm màu gì đi ta? Cho mình thích màu hồng cho mình sẽ lấy màu hồng. Mình thì phá màu xanh lá. Ô, nó nở ra nè. Tại vì màu thực phẩm cũng là dạng nước đó, cho nên nó mình thôi đổ nước trước đi. Cho đổ đó trước chưa? Mình đổ này trước, mình sợ hồi vô thả nở cho nó không đều. Nở rồi tự nhiên sẽ mình sẽ làm nhạt nhạt thôi, là làm đậm đi ra. Không làm đậm cho nó đẹp. Rồi. Bây giờ mình sẽ đổ nước vô nha. Đây, tuyết của mình đã phành lên khá là bự rồi. Đây nè. Đó, mình sẽ đổ vô nha. Mà cái này nó còn chưa có dính lại chút. Mình sẽ đổ thêm. Nó đang nở ra nè. Thấy chưa, nó đang nở, thấy chưa? Nó hút hơi nước mà nở ra nè nè. Bây giờ mình sẽ trộn nha. Nó lên màu hồng rồi nè, nhưng mà chưa có đều. Tại vì ít nước. Giờ mình sẽ lấy tiếp tục nước nha. Đây là của mình.
gờ vô thì nó cũng khá là giống tiết, nhưng mà phần lớn thì nó sơ sơ giống như là cái xác của dừa khô hơn. Chút màu nữa, hay là mình nên cho thêm ít nước nhỉ? Ít nước đi. Thấy không? Đẹp lắm các bạn. Các bạn thấy màu của mình sao? Cái này Bạn lạnh hay đỏ? hãy comment xem coi màu của ai đẹp hơn. Tại vì do cái này mình làm lợt cho mình thấy mình đẹp xấu hơn của anh mình. Mình sẽ bóp thật là đều cho nó hết màu trắng. Tay mình giờ dơ quá. Thấp quá à. Mình thấy nó hơi dầu, cho nên mình sẽ bỏ thêm một chút xíu nước vô trên này. Chút xíu thôi. Mình sợ quá, nếu mình bỏ nước vô thì có thể sẽ mấy cái hạt này nó sẽ nở ra. Xong lấy slime vô. Slime của mình đây. Thích quá à, đã tay lắm luôn á. Sẽ vành riêng rồi mượn. Đó biết quá. Đây cho em mượn cục slime mà anh đã làm thử nha. Đây là cục slime mà đã làm thử nha các bạn. Dẻo và im lắm luôn á. Này. Nhưng mà cái màu thì nó không có đẹp cho lắm nha. Mình sẽ tìm cách để làm giống cục slime này. Im lắm luôn. Nếu như mà các bạn muốn tụi mình bán thì hãy comment nha. Đây em trả. Hơi ồn nha các bạn. Thích quá à, mình sẽ bỏ nhiều tiết vô nữa. Đã tay lắm luôn. Bóp nó như là nó hột hột hột. Nếu như bỏ nhiều tiết vô thì
chế dung dịch vô miệng luôn đâu. Nếu mà dung dịch vô miệng nhiều quá thì nó sẽ càng dính hơn này, thấy không? Nếu mà các bạn làm được giỏi với các bạn sẽ làm như là các bạn hết dính cho nó được có hết dính đây nè các bạn ơi. Mình sẽ bỏ nhiều nhiều xíu cho nó đừng có dính nữa. Các bạn thấy yên không? Chứ mình thấy yên đúng không á? Anh bỏ vô trong bỏ vô hũ bảo quản giùm em đi. Cái này ướp gì nó hết dính thì nó sẽ rất là đẹp lắm luôn á, nhưng mà nó dính tiếc quá à. Em lấy nắp ra. Cái này có anh Long làm á, bỏ nước hơi lố cho nên nó dính nè, nhưng mà Ôi xài nó sắp hết dính. tụi mình